Đây là Việt Nam những năm thế kỷ 16, lúc này gọi là Đại Việt. Người Pháp cùng với vài nước phương Tây bắt đầu in dấu chân của mình lên giải đất An Nam bằng cách giao thương và truyền đạo. Trong giai đoạn này cũng chưa có gì nổi bật ngoài sự ra đời của chữ quốc ngữ phục vụ cho việc truyền giáo. Cho đến khi cuộc chiến Tây Sơn Nguyễn nổ ra, chúa Nguyễn Phúc Ánh không va nổi Nguyễn Huệ nên đã đi cầu viện khắp nơi, tất nhiên là có cả người Pháp nữa. Một vị linh mục người Pháp tên Bá Đa Lộc nhìn thấy nếu để Ánh lên ngôi thì sẽ có lợi cho việc truyền giáo, nên đã ra sức giúp đỡ Nguyễn Ánh. Ông thay mặt Ánh sang Pháp ký một cái hiệp ước trời đánh không khác gì mớ giấy lộ. Theo đây, Pháp sẽ đưa quân chi viện, nhưng đổi lại khi thắng rồi Ánh sẽ phải giao nộp một số lãnh thổ và độc quyền thương mại cho Pháp. Và tại sao hiệp ước này không khác gì mớ giấy lộn? Vì vừa ký xong Pháp gặp ngay quả biến, cách mạng tư sản, chiến tranh Napoleon. Pháp quá bận va với các nước châu Âu, không đưa quân giúp Ánh được, nên hiệp ước vừa mới ký xem như bỏ. Bá Đa Lộc trở về trắng tay, nhưng với đam mê truyền giáo mãnh liệt, ông vẫn huy động toàn bộ mối quan hệ, thậm chí bỏ cả tiền túi ra để giúp Ánh. Nhưng thật sự Nguyễn Huệ lúc này quá mạnh. Quân Xiêm trỏ một đấm, quân Thanh trỏ một đá, quân Nguyễn Ánh vừa mới được Lộc nạp vip trò luôn một đạp ngã chổng vó. Và phải mãi đến khi Nguyễn Huệ qua đời một cách bất ngờ, Ánh mới có cơ hội đánh bại được nhà Tây Sơn, lập ra triều đình nhà Nguyễn. Cùng lúc này ở châu Âu, chiến tranh Napoleon cũng đã kết thúc. Giờ mấy cha nội này chán quánh với nhau rồi mà muốn cạnh tranh xem ai giàu nhất bằng cách đi đô hộ các nước lạc hậu hơn để bóc lột. Và sau hiệp ước giấy lộn kia, Đại Nam giờ đã chính thức rơi vào giỏ hàng của Pháp. Và sắp tới, chính nhà Nguyễn sẽ phải đối đầu với bọn thực dân tham lam này. Sau khi Nguyễn Ánh lên ngôi, ông lấy hiệu là Gia Long, đổi tên nước thành Việt Nam. Về sự cai trị của Gia Long, về đối nội thì các chính sách của ông nhìn chung khá có lợi cho ngân khố nhà nước. Công giáo thì được đối xử công bằng. Về đối ngoại thì ông vẫn giao thương có kiểm soát với phương Tây, chủ yếu là cập nhật công nghệ hiện đại giúp duy trì lực chiến khủng cho quân đội. Đồng thời giữ mối quan hệ tốt với các nước láng giềng, tạo sự ổn định cho khu vực để phát triển đất nước. Đây là một thời đại tuyệt vời. Tuy nhiên, sự hòa bình ngắn ngủi này đã kết thúc sau khi Gia Long qua đời. Vua Minh Mạng nối ngôi đã châm ngòi cho một loạt các rắc rối. Ông tận dụng số lực chiến khủng do ông già để lại để gây chiến với các nước nhỏ láng giềng, giúp lãnh thổ được mở rộng, và để xứng đáng cho sự hoành tráng này, ông đã đổi tên nước thành Đại Nam. Tuy vậy, trái với cái tên thì nông dân phải còng lưng gánh thuế để tài trợ cho chiến tranh. Bên cạnh đó, Minh Mạng còn có tư tưởng bài Tây cực mạnh. Sao bệ hạ lại ghét người Tây vậy ạ? Vì chúng là lũ man di, quân xâm lược. Vậy chắc là ngài cũng ghét đạo Công giáo luôn rồi. Chính xác, vì chúng làm ảnh hưởng đến an ninh và phong tục tập quán của người An Nam. Vậy thì bệ hạ sẽ định làm gì ạ? Đơn giản thôi, cứ theo những gì ta ghi trong đây mà triển. Minh Mạng chính thức chấm dứt làm ăn với phương Tây, và có cái gì Tây trên mảnh đất An Nam này ông cũng dọn cho bằng hết, là người Tây và đạo Công giáo ấy. Và hành động tàn bạo này của Minh Mạng đã khiến Pháp cực kỳ cay cú, và cũng là một trong những lý do Pháp viện cớ để xâm lược Đại Nam sau này. Và sự loạn lạc sẽ tiếp tục kéo dài qua các đời vua tiếp theo, khi mà vẫn áp dụng các chính sách minh mạng và không thể chấm dứt chiến tranh. Đời vua Thiệu Trị, người dân còn khởi nghĩa liên miên, thậm chí còn để mất đất chân lạp. Quân đội thì sau nhiều năm chiến tranh khởi nghĩa này nọ thì lúc này đã quá đuối. Không những thế, do không làm ăn với phương Tây nên công nghệ vũ khí của Đại Nam cũng đã lạc hậu theo. Lạc hậu cỡ như nào? Hay là ta ướm chúng thử xem sao? Hảo sáng kiến. Thế là vào năm 1847, Pháp viện cớ tôn giáo giao thương bla bla, đưa hạm đội của mình tới Đà Nẵng bắn chìm hàng loạt tàu của triều đình rồi bỏ chạy. Quân đội nhà Nguyễn thì phản ứng quá chậm chạp. Giờ thì Pháp đã biết chính quyền này đã nát cỡ nào, và lúc này chỉ cần chờ đủ lực lượng là sẽ vô lấy Đại Nam liền. Năm 1856, Pháp bắt đầu hiện diện đông đảo ở Viễn Đông trong chiến tranh Nha Phiến với nhà Thanh, và chỉ cần một lý do hợp lý là quẹo qua đánh Đại Nam liền. Và xui kiểu gì ấy, khi mà tự Đức, ông vua kế ngôi của Thiệu Trị ấy, đúng lúc này lại xử tử hai linh mục người Tây Ban Nha. Ngon, có cái cớ đây rồi. Khoan đã, đừng có vô lý như vậy, hai người đó đâu phải người Pháp. Thế thì ta sẽ rủ Tây Ban Nha đi cho nó hợp lý. Đủ. Sau khi đã bàn chiến thuật, ngày 1 tháng 9 năm 1858, Liên quân Pháp Tây Ban Nha được chỉ huy bởi đô đốc Chenui bắt đầu mở bát xâm lược tại cảng biển Đà Nẵng. Mục tiêu là đánh thẳng tới kinh thành Huế thắng cho nhanh. Lý thuyết là như vậy, nhưng tất cả kế hoạch trên đã bị phá sản bởi một vị tướng của Đại Nam, tên ông là Nguyễn Tri Phương. Với sở trường phòng thủ, ông đã cho sơ tán hết dân làng khỏi vùng chiến sự từ trước, rồi xây dựng đồn lũy, phòng thủ kiên cố, cầm chân Pháp suốt hàng tháng trời. Đô đốc Chenui như bị không chế cứng thì cực kỳ cay cú. Không những thế, hơn nửa lực lượng liên quân còn bị bệnh dịch hành hạ do không quen khí hậu. Tây Ban Nha thì hãi quá, xin rút phần lớn quân khỏi Đại Nam.
Số còn lại sẽ rút sau khi đánh xong Gia Định. Khoan đã, ngươi vừa nói cái gì? Dạ quân Tây Ban Nha rút lui. Không, sau đó nữa chúng sẽ đánh Gia Định. Hả? Chuyện là thấy không ăn được Đà Nẵng, Pháp chuyển xuống đánh kho thóc của Đại Nam thành Gia Định. Gia Định thất thủ chỉ trong một buổi sáng và bị săn bằng hoàn toàn. Nguyễn Tri Phương tiếp tục phải chạy vào Nam để cứu vãn tình hình. Cuối cùng hắn đã vào đây. Hãy chuẩn bị đánh một trận tái đấu nào. Thưa ngài. Gì? Có lệnh khẩn triệu tập chúng ta tới Trung Quốc. What? Đúng lúc này thì Pháp bất ngờ gặp biến ở Trung Quốc trong chiến tranh Nha Phiến, nên đã phải rút phần lớn quân khỏi Đại Nam. Và đây là thời điểm thích hợp để phản công. Nhưng không, Nguyễn Tri Phương là một người thận trọng. Chưa kể sở trường của ông là thủ chiến, nên ông đã tập trung tận dụng thế mạnh của mình, dựng một đại đồn kiên cố rộng 3 cây số, có tên là Đại đồn Chí Hòa. Mục tiêu là thủ cứng, khiến Pháp phải nhượng bộ. Một năm sau, Pháp giải quyết xong biến với Đại Thanh và đưa quân trở lại Gia Định. Tuy nhiên, Genui đã không còn cơ hội tái đấu với Nguyễn Tri Phương nữa, mà đã bị thay thế bởi một chỉ huy khác. Tụi bay còn nguyên à? Thế mà ta định làm lễ cầu siêu cho các ngươi rồi đấy chứ. Dạ, ngài cứ đùa. Mà không hiểu sao chúng không tổng tấn công mà dựng một cái đại đồn cố thủ ở đầu kia thưa ngài. Quả nhiên, đúng như tên Generally nói, tên này khá tự tin vào chiến thuật phòng thủ. Thế bây giờ chúng ta sẽ làm gì tiếp theo thưa ngài? Còn phải hỏi, tất nhiên là all in rồi. Ngài chắc chưa? Trong đó có tận 30.000 quân, gấp 6 lần ngài đó. Hả? Những tận 30.000 quân? Không thành vấn đề. What? Vậy là bất chấp thua thiệt về quân số, chỉ huy của Pháp vẫn quyết định all in vào đại đồn Chí Hòa. Hệ thống phòng thủ này có vẻ khá đấy. Trong đó còn đông quân nữa. Bây giờ ông quay xe mày ra còn kịp. Để ta tầm quất chúng bằng pháo binh siêu cấp VIP Pro của ta. Alo. Đúng là công nghệ phương Tây. Sao chúng bắn xa thật. Dạ chúng ta có nên bắn trả không ạ? Bắn không có tới đâu, tiết kiệm đạn dược đi. Toàn quân hãy cố gắng trụ vững. Có vẻ như hàng thủ của chúng mềm rồi đấy. Cho bộ binh tiến lên. Chúng bắt đầu tấn công rồi. Cứ bình tĩnh, nhất cự ly nhì khoảng cách. Cứ đợi bọn chúng vào tầm bắn. Đủ gần rồi. Toàn quân khai hỏa. Không ngờ bọn mày còn lì lợm đến vậy. Tiếp tục cho pháo kích. Lần này bắn nhiệt tình lên cho ta. Thưa chủ tướng, hỏa lực pháo binh của chúng dày đặc quá. Nếu còn để quân trụ ở tiền đồn thì quân ta tan tành mất. Đã thế thì ta sẽ không cho chúng sử dụng pháo nữa. Lệnh cho quân rút về cuối tiền đồn. Dạ rõ. Có vẻ như chúng rút hết khỏi tiền đồn rồi. Cho quân lên chiếm nó cho ta. Tốt, tất cả sắp xếp lại đội hình rồi tiếp tục tiến lên. Đúng như kế hoạch, toàn quân phản công. Kẻ địch tấn công, mau khai hỏa. Gần quá không ổn rồi, tiến lên chặn chúng lại.
Bọn này chơi cả voi. Có tượng binh, ưu tiên xử lý chúng trước. Voi có vẻ không hiệu quả rồi. Cố gắng tận dụng đánh giáp lá cà giữ phòng tuyến. Heo chùm, heo cơ nè. Đội pháo binh của ông có vẻ rảnh quá nhỉ. Chết tiệt, chúng chuyển sang chơi cận chiến, vô hiệu hết pháo binh của ta. Thế bây giờ tính sao thưa ngài? Đánh sáng giờ mà chúng vẫn lì quá. Thôi thì cố giữ lấy tiền đồn, đợi cái địch rút. Mai chúng sẽ phải trả giá vì dám chọc tức ta. Báo cáo chủ tướng, quân ta đánh sáng giờ cũng đã đuối rồi ạ. Thôi thì đành vậy. Mau cho rút quân, mai chúng ta sẽ đánh tiếp. Dạ đó. Tấn công! Nã tùm lum, nã tới tấp vào tiếng hai của bọn chúng cho ta. Chúng bắt đầu tấn công rồi. Toàn quân mau xông ra ngoài phản công. Muốn ra ngoài quên đi. Tất cả theo kế hoạch, tiến lên chặn cổng lại. Thưa chủ tướng, chúng bịt cổng ra tiền đồn rồi ạ. Cái gì? Bây giờ thì các người giống như chim bị nhốt trong lòng rồi. Giờ thì cho chúng biết cơn thịnh nộ của ta. Không ổn rồi, cứ như thế này thì toang hết mất. Mau tiếp tục tiến lên, đột phá ra bên ngoài. Chủ tướng, chủ tướng, chủ tướng bị thương rồi, mau đưa ngài ấy đi. Nguyễn Tri Phương bị thương do trúng mảnh pháo của địch nên phải rút lui. Mất chỉ huy, đại đồn Chí Hòa cũng chính thức thất thủ. Thất bại này khiến vua tự Đức sốc nặng, giáng chức Nguyễn Tri Phương, rồi cử một người khác là Nguyễn Bá Nghi dẫn 4.000 quân vào Nam tiếp viện. Trời ơi, sao mọi chuyện lại thành ra như này chứ? Ngài sao vậy ạ? Nguyễn Tri Phương tổng 3 vạn quân còn thua, 4.000 quân của ta quánh cũng có được quái đâu, phí mạng thôi. Nếu ngài thấy không đủ sức thì xin nghị hòa thử xem. Như thế thì khác nào đầu hàng quân xâm lược. Còn lâu ta mới chịu làm hòa nha anh. Ủa sao ngài lại? Thì đâu còn cách nào khác. Được thôi, nhưng trước khi ta trả lời thì ta sẽ hỏi ngươi một câu. Dạ không thành vấn đề thưa ngài. Bây giờ nhá, nếu như ngươi đang giải quyết nỗi buồn, ta kêu ngươi hãm ngang, ngươi có chấp nhận không? Cái câu hỏi kiểu quái gì vậy? Chắc là gài. Mình phải tư duy ngược mới được. Dĩ nhiên là có ạ. Đúng như vậy. Oh yeah. Có cái cục vậy là Pháp được đà mở rộng địa bàn kiểm soát 3 tỉnh miền Nam. Nguyễn Bá Nghi không dám đánh mà chỉ dám xin nghị hòa. Cơ mà Đại Nam vẫn chưa hết nhọ khi đột ngột ở miền Bắc lợi dụng triều đình đã suy yếu nghiêm trọng và đánh mất uy tín khi để thua Pháp. Một kẻ tên là Tạ Văn Phụng tự bốc phét mình là con cháu nhà Lê, kêu gọi quần chúng đứng lên nổi dậy khởi nghĩa lật đổ nhà Nguyễn và chúng ta sẽ lấy lại thời huy hoàng cho nhà Lê. Ủa sao vậy? Ui, nhầm, cái này mới đúng chứ. À hi hi. Thế lực của Tạ Văn Phụng rõ là cấp bách hơn, nên triều đình phải cử người đi hòa giải với Pháp để toàn lực xử lý Tạ Văn Phụng trước. Vẫn câu hỏi cũ, bây giờ nếu như ngươi đang giải quyết nỗi buồn, ta kêu ngươi hãm ngang, ngươi có chấp nhận không? Thôi xong, hỏi kiểu này chắc lại fail nữa rồi. Thôi thì trả lời cho đúng vậy. Dĩ nhiên là không ạ. Đúng như vậy. Không cái cục vậy là Pháp chấp nhận nghị hòa, nhưng cái giá phải trả là công nhận 3 tỉnh miền Đông Nam Bộ là của Pháp và phải cống tiền chiến phí cắt cổ. 2 triệu bạc, 4 triệu franc Pháp. Chúng tôi làm gì có nhiều tiền như thế. Không sao, chúng ta sẽ cho chúng mày trả góp trong 10 năm. Thế thì khác gì các ngươi đang vắt kiệt bọn ta, sau này đánh cho dễ. Giờ thích sao? Hay muốn vã luôn bây giờ? Đại thần Phan Thanh Giản dẫn đầu phái đoàn không còn cách nào khác phải ký vào hiệp ước bất bình đẳng. Vậy là Đại Nam chính thức mất đất. Không những thế lại còn thành con nợ của Pháp, khiến triều đình đã nghèo nay còn kiệt quệ hơn. Nhưng tin vui là nhờ vậy, Đại Nam đã dồn toàn lực thành công dập tắt thế lực của Tạ Văn Phụng. Cơ mà có vẻ như tin đó vẫn chưa làm bệ hạ đủ vui ạ. Ta năm nay cũng khá là già rồi, tính xây một cái lăng tẩm sau này oẵng còn có chỗ nằm. Thế mà bây giờ lại phải trả nợ cho giặc.
Tiền đâu mà xây. Hay là ngài làm cái mộ nhỏ nhỏ cũng được. Giỡn mặt hả? Bố mày là vua. Thế thì chỉ còn một cách là dùng đến tài sản cuối cùng của chúng ta thôi ạ. Còn cái gì nữa đâu, vét hết trả nợ rồi. Dạ đây ạ. Ha, vậy là tự Đức tăng thêm thuế, sau đó lại trích một phần ra để xây lăng tẩm xa hoa, khiến cho dân chúng bất mãn và tạo thêm công việc cho lính triều đình. Chuyển sang tình hình Nam Bộ, người dân An Nam ở 3 tỉnh miền Đông bị Pháp bóc lột, thậm chí còn tàn khốc hơn. Triều đình thì đã hòa với Pháp, dân khổ thì không biết cầu cứu ai, thì đúng lúc này một vị cứu tinh đã xuất hiện. Bất chấp hòa ước, ông vẫn tập hợp nghĩa quân tại 3 tỉnh miền Tây chống Pháp, và vị anh hùng ấy tên là Trương Định. Ông được người dân yêu quý, suy tôn làm Bình Tây Đại Nguyên Soái, lãnh đạo kháng chiến. Nhưng không may là ông đã mất sau 2 năm vì tên này. Con trai của Trương Định là Trương Quyền tiếp tục lãnh đạo nghĩa quân chiến đấu thêm 6 năm nữa và khiến Pháp chịu tổn thất nặng. Chúng đang nạp đạn, mau tấn công! Nặng là nhiều. Dạ khoảng 1.500-2.000 gì đó ạ. Có 1.500-2.000 chứ mấy. Chuyện nhỏ. Dạ là mất 20% số quân của ta ở đó rồi ạ. Có 20%. Hả? Thế là Pháp viện cớ triều đình liên quan đến các cuộc kháng chiến. Liệu hồn giao nộp 3 tỉnh Nam Bộ còn lại để đền bù, đừng để ta điên lên. Triều đình thì khỏi nói rồi, sợ Pháp như sợ cọp, đành phải đồng ý. Lục tỉnh Nam Bộ nay đã thành đất của Pháp. Mất địa bàn, nghĩa quân dần bị Pháp cô lập, rồi phong trào chính thức bị dập tắt sau khi Trương Quyền qua đời. Dẹp được cái đám nghĩa quân phiền phức đó rồi, đã đến lúc mở tiệc ăn mừng. Khoan đã, Mẫu Quốc chúng ta có biến rồi ạ. What? Ở châu Âu, Pháp đánh nhau với Phổ nhưng thua trận. Tình hình ở Mẫu Quốc cũng loạn hết cả lên, nên Pháp tạm thời sẽ không có hành động gì ở Đại Nam. Tuy vậy, sau thất bại với Phổ, Pháp đã tập trung hiện đại hóa quân đội để tăng lực chiến. Điển hình là khẩu J Sport, nạp hậu, bắn nhanh gấp 5 lần so với súng của Đại Nam, bắt đầu được trang bị đại trà cho quân viễn chinh tại Viễn Đông. Cho tới năm 1873, triều đình phát hiện thằng cha này buôn lậu trái phép ở trên sông Hồng. Người đang xâm phạm lãnh thổ trái phép đấy, có biết không? Ta biết. Thế sao còn làm? Ta thích. Cái thằng này vinh vinh váo váo nhỉ? Có tin là ta úp ngươi ngay tại đây luôn không? Cái gì? Ngươi dám à? Chưa biết ta có kim bài miễn tử đây sao? Hả? Kim bài miễn tử? Lần đầu ta thấy luôn á. Ây, hộ chiếu Pháp đấy thằng ngu. Ngon cò vào ta thử xem. Sợ đụng vào hắn lại tạo cớ cho Pháp đánh miền Bắc, nên triều đình đành phải alo cho Pháp tới giải quyết. Ồ, thế à? Cứ để bọn ta tới giải quyết nó cho. Thế là Pháp cử đô đốc Garnier dẫn đầu một hạm đội đông đảo ra Hà Nội giải quyết. Cơ mà không phải giải quyết vụ ông thương nhân này, mà là thành Hà Nội. Cú đánh này quá bất ngờ. Nguyễn Tri Phương dù chỉ huy quân sĩ dũng cảm chiến đấu, nhưng vẫn không thể giữ nổi thành. Ông bị thương và bị Pháp bắt. Trong thời gian giam giữ, ông cũng từ chối mọi sự mua chuộc và chạy chữa của Pháp. Cuối cùng, Nguyễn Tri Phương chọn hy sinh bằng cách tuyệt thực. Đại Nam đã mất đi một vị tướng trung nghĩa. Sau khi thành Hà Nội thất thủ, Pháp nỗ lực mở rộng khu vực chiếm đóng nhưng bị người dân kháng cự mạnh mẽ. Quân triều đình thì quá yếu, cứ đánh là thua. Thế các ngươi có muốn thắng không? Muốn chứ. Thế thì chiêu nạp bọn ta đi, không nợ lương là được. Vậy là triều đình bất lực đến nỗi phải chiêu mộ một toán cướp người Trung Quốc, được gọi là quân cờ đen, làm lực lượng chống Pháp. Skill của nhóm này là chuyên đi ganh, nên họ đã nhanh chóng ăn ngay chiến công đầu khi xóa tài khoản của Garnier khỏi server trái đất trong trận Cầu Giấy. Mất chỉ huy khiến Pháp sốc ngửa, buộc phải tạm định chiến, xin nhị hòa rồi rút quân. Triều đình tạm thời thoát được một kiếp nạn. Trong thời gian này, thế lực của quân cờ đen đã mạnh hơn quân triều đình, nên chúng mặc sức lộng hành ở miền Bắc, cướp phá và dí thương nhân người Pháp mà triều đình không dám làm gì. Vâng, thêm lý do cho Pháp đánh lên miền Bắc lần nữa. Lần này một chỉ huy mới tên là Henry dẫn đầu hạm đội ra Hà Nội. Người chắc chưa? Sao lại không? Bọn ta có quân cờ đen, giờ là bá nhất cái vùng này. Nếu chán thở thì cứ va. Va thì va, sợ gì? Thế thì chốt sẵn ngày dỗ cho thằng tướng của ngươi đi là vừa. Chạy nhanh lên! Nhanh lên! VGL bọn này đánh đầu quá! Vãi trưởng, em tưởng các anh mạnh lắm chứ. Bọn ta chuyên đi gánh thôi, solo quánh thế quái nào được. Thấy quân cờ đen đã out meta, triều đình lại phải nhờ tới nhà Thanh sang giúp. Quân Thanh thì sẵn đang ghét Pháp rồi nên đồng ý luôn. Có sự yểm trợ từ lực lượng đông đảo Đại Thanh, quân cờ đen vào triều đình quyết định tiến đánh thành Hà Nội. Henry muốn nắm thế chủ động nên đã đưa quân đánh chặn tại Cầu Giấy. Bro, Cầu Giấy? Cầu Giấy thì sao? Giờ mới nhớ. Henry bị phục kích rồi đi theo Garnier luôn. Đúng là vẫn chốt được ngày dỗ nhưng mà chậm hơn một tí. Quá bực khi dẫm lên một bãi cứt tận 2 lần. Tháng 7 năm 1883, lợi dụng vua Tự Đức vừa qua đời, Pháp đáp thẳng ra Đà Nẵng.
không còn Nguyễn Tri Phương nữa, chúng làm một mạch tới kinh thành Huế luôn. Triều đình lúc này đang không ổn định sau sự qua đời của Tự Đức nên cũng đành thỏa hiệp, chấp nhận ký vào hòa ước Giáp Thân 1884, đồng ý cho Pháp bảo hộ trên toàn lãnh thổ, rồi chính thức rút khỏi cuộc chiến. Tuy vậy tại miền Bắc, Pháp Thanh vẫn đánh nhau và nhân dân Đại Nam vẫn tham chiến dưới sự chỉ huy của Hoàng Tá Viêm. Sau 9 tháng tỉ thí, Pháp Thanh đều đã ngấm đòn nên quyết định dàn xếp giảng hòa. Hòa ước Thiên Tân 1885 được ký kết. Về cơ bản là nhà Thanh sẽ phải rút quân và công nhận sự bảo hộ của Pháp tại Đại Nam, nhưng đổi lại sẽ được Pháp cắt cho một số giải đất vùng biên giới và thiết lập mối quan hệ ngoại giao. Không còn quân Thanh, quân Cờ Đen và nghĩa quân của Hoàng Tá Viêm nhanh chóng bị Pháp đàn áp. Tính đến thời điểm này thì Đại Nam đã hoàn toàn đánh mất độc lập và trông có vẻ như sẽ không còn một người An Nam nào đủ sức đứng lên chống lại bọn thực dân này nữa. Ai nói không còn ai? Dạ ngài là ai vậy ạ? Ta là Tôn Thất Thuyết. Nếu các bạn đã xem đến đây, cảm ơn các bạn rất là nhiều. Sản phẩm này làm hơi lâu để các bạn chờ đợi, thật là ngại quá. Và trước khi kết thúc, mình muốn dành lời cảm ơn đến các mạnh thường quân. Sự ủng hộ các bạn đã giúp đỡ mình rất là nhiều. Xin đa tạ vô cùng. Nếu thấy hay hãy like hoặc có góp ý gì thì cứ comment nhé. Lịch sử Việt Nam mà nếu có gì sai nặng quá thì mình sẽ xóa, mình sửa lại. Và một lần nữa, cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại ở video sau. Bye bye.